lau cho sạch sẽ. Cắm hoa cho thẳng lên, kéo ra sau. Đúng rồi, dịch sang bên này chút nữa. Bảo tụi bay cẩn thận mà. Lau nhà kiểu gì thế hả? Cẩn thận chứ. Mắt bị mù rồi hả? Ai tuyển cái thứ ghê tởm như người vào đây vậy? Đúng là xúi quẩy. Mau cút vào bếp cho ta. Đừng có ở đây làm mất mặt nữa. Mấy đứa kia, sắp xếp bàn ghế cho thẳng hàng. Mẹ, xưởng thực phẩm nợ 3.000 vạn. Cút ra lão già. Tần ca, tiền của ta đâu? Tần ca, ta thật sự không có tiền. Tần ca, hôm nay người không lấy ra 3.000 vạn, lão tử lấy mạng ngươi. Con trai, con trai. Tần ca, các ngươi đang làm gì? Mau thả đệ đệ ta ra. Cô ta cũng là người nhà họ Lâm. Cô ta có tiền, ngài bảo cô ta trả tiền. Nguyệt Nhi, ta đem xưởng thực phẩm sang tên cho con. Nhưng mà con trai ta dùng xưởng thực phẩm nợ 3.000 vạn, con cũng phải trả 3.000 vạn. Mẹ, sao mẹ lại như vậy? 3.000 vạn ta lấy gì mà trả? Lâm Nguyệt Nhi, năm đó nếu không phải vì cứu cái tên phế vật đó mà hủy dung, gả không được vào hào môn, nhà họ Lâm sẽ không có tiền sao? Xưởng thực phẩm của Lâm Dương nợ nhiều tiền như vậy, hắn ra ngoài đánh bạc đều là do người hại. Xưởng thực phẩm đó ta ngỏm cũng sẽ không nhận. Con nhỏ này, đừng có diễn trò bi lụy với ta ở đây. Hôm nay không có 3.000 vạn, thằng nhãi này phải đền mạng. Không, mấy người đừng động vào con trai tôi. Tôi dùng nó để thế chấp. Cho tôi 3 ngày. 3 ngày thôi, tôi sẽ đi xoay tiền ngay. Mẹ, sao mẹ có thể làm vậy? Ngươi chán sống hả? Nhãi danh, bọn ta là người của bang Long Hổ đấy. Cứ chờ đấy. Ngươi là ai? Ngươi đến đây làm gì? Mẹ, hắn ta chính là thằng đần độn ngày trước, cứ khăng khăng mang tiền đến cho ta, thằng bò có sừng ấy. Lâm Đan Đan, miệng mồm cho sạch sẽ. Ngươi quên bài học mấy hôm trước rồi sao? Tôi biết hết mọi chuyện rồi. Năm đó là cô đã cứu tôi. Tôi sẽ cho cô hạnh phúc trọn đời. Là anh. Đan Đan, không phải con nói hắn chỉ là một tên bảo vệ thối tha sao? Sao lại có cả vệ sĩ thế này? Mẹ, hắn ta chỉ là kẻ thế mạng cho Lý đại thiếu gia mà thôi. Kệ nó là thế mạng hay không. Thằng nhãi, con gái ta đã cứu ngươi thì ngươi phải biết ơn chứ. Ta đồng ý gả con gái ta cho ngươi. 3.000 vạn, chỉ cần ngươi đưa ra 3.000 vạn, nó là của ngươi. Mẹ đang coi con như món hàng sao? Cái bộ dạng quỷ quái của ngươi bây giờ, bán được 3.000 vạn là may rồi. Làm món hàng thì đã sao? Ta nuôi con ngần ấy năm nay vô ích sao? Em trai con đang gặp nguy hiểm. Đã đến lúc con phải báo đáp rồi. Mấy người, thôi được rồi, 3.000 vạn tôi đưa. Nhưng từ nay về sau, mấy người không được phép ức hiếp cô ấy nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi, thôi đi, làm bộ làm tịch cái gì chứ? Thằng thế mạng cho Lý đại thiếu gia mà thôi, còn 3.000 vạn nữa chứ. Ta thấy bây giờ ngươi đến 3.000 cũng không có đâu. Tôi có tiền hay không thì liên quan gì đến mấy người. Nhưng từ nay về sau, nếu mấy người còn dám ức hiếp Nguyệt Nhi, đừng trách tôi không khách khí. Có gan lắm. Được, đưa tiền. Tôi sẽ nhờ luật sư soạn hợp đồng và ký kết thỏa thuận với mấy người. Số tiền này tôi trả. Lý Tiểu Kiến, tôi cứu anh không phải để anh báo đáp. Anh đi mau đi, chuyện này không liên quan đến anh. Nguyệt Nhi, nghe tôi nói này, số tiền này tôi thật sự có thể đưa. Lý Tiểu Kiến, tôi rất cảm kích anh muốn giúp tôi. Nhưng anh có biết 3.000 vạn là bao nhiêu tiền không?
Cho dù anh thật sự là ông chủ của tập đoàn Vân Hải, anh cũng không giúp được tôi. Huống hồ. Nguyệt Nhi, Nguyệt Nhi, nghe tôi nói này. 3.000 vạn với tôi chẳng là gì cả, tôi thật sự có thể giúp cô. Lý Tiểu Kiến, ta chỉ có thể làm liên lụy đến anh. Huống hồ. Nguyệt Nhi, ta không quan tâm. Cho dù cô có bị hủy dung thì đã sao? Hơn nữa bây giờ ta có tiền rồi. Ta sẽ tìm thầy thuốc giỏi nhất chữa cho cô. Thôi thôi, ký hợp đồng đi. Hai đứa bay đổi chỗ mà quấn quýt. Sau này các người còn dám bắt nạt cô ấy, ta sẽ cho các người đẹp mặt. Làm sao bây giờ mẹ? Làm sao bây giờ? Lâm Dương, cút ra đây cho ta. Chuyện này, nhanh. Thằng nào vừa đá ta đâu? Kêu nó ra đây cho ta. Lý Tiểu Kiến, cậu ấy đi lấy tiền rồi. Cậu ấy nói cậu ấy sẽ trả 3.000 vạn. Mấy người tha cho con trai tôi đi. Tôi mặc kệ nó có trả tiền hay không. Hôm nay không có 3.000 vạn thì đừng hòng xong chuyện. Anh em, chặt tay nó cho ta. Khoan đã. Đại ca, cô ta. Lý Tiểu Kiến rất coi trọng cô ta. Tôi giao cô ta cho mấy người làm vật thế chấp. Lý Tiểu Kiến chắc chắn sẽ mang tiền đến chuộc cô ta. Người coi ta là thằng ngu sao? Sẽ có người bỏ ra 3.000 vạn để chuộc một con đàn bà xấu xí như ma như quỷ này sao? Đúng rồi, mấy người có thể bán nội tạng của cô ta. Nội tạng của cô ta đáng giá lắm. Mấy người tha cho con trai tôi đi. Mẹ ơi. Cũng đúng. Đừng lại đây. Đừng lại đây. Ngươi muốn phế ta sao? Anh em, lên cho ta. Đừng mà. Các ngươi đừng lại gần. Đừng. Đừng lại gần. Mẹ. Mẹ ơi cứu con với. Mẹ. Lại là thằng nhóc nhà ngươi. Ta nói cho ngươi biết, tốt nhất cút xa một chút. Hôm nay anh em bang Long Hổ chúng ta đều ở bên ngoài đấy. Tiểu Kiến, ngươi mau đi đi. Ngươi đến muộn rồi. Lâm Nguyệt Nhi đã bị bán rồi. Sao có thể? 3.000 vạn. Hắn sao có thể có nhiều tiền như vậy? Tiền. Đều là tiền. Ngươi xem những số tiền này. Đủ chưa? Đủ rồi, đủ rồi. Nếu tiền đã đưa cho ngươi rồi, vậy Lâm Nguyệt Nhi ta mang đi. Hôm nay ta muốn xem là ai nói Lâm Dương chỉ nợ 3.000 vạn. Giang thiếu, ngươi cuối cùng cũng tới rồi. Tối hôm qua, Lâm Dương ở sòng bạc Giang Thị nợ 5.000 vạn. Đây là hắn tự mình ký. Còn Ngươi không phải chủ tịch sao? 5.000 vạn này ngươi tới trả. Mẹ, sao mẹ có thể như vậy chứ? Hắn không phải đã đồng ý giúp chúng ta trả 3.000 vạn sao? Lâm Nguyệt Nhi, hắn chính là em trai ruột của con đấy. Sao con không banh vực em trai mình mà lại banh vực người ngoài? Ta nói cho ngươi biết, thằng nhóc, 5.000 vạn này nếu ngươi không trả, về sau ngươi đừng hòng gặp lại Nguyệt Nhi. Giang thiếu, đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không liên quan đến ngươi, im mồm. Lý Tiểu Kiến, bà ấy nói ngươi phải trả 5.000 vạn này. Ngươi có thể lấy ra được sao? Đừng quá đáng. Không có tiền. Được thôi, xem như ngươi từng làm cờ hó cho Đan Nhi.
Chỉ cần ngươi đưa khách sạn Vân Hải cho ta, 5.000 vạn này sẽ được xóa sổ. Thế nào? Thằng nhóc, ngươi nghe thấy chưa? Giang thiếu đã nói rồi. Ngươi mau đưa khách sạn Vân Hải cho hắn đi. Khách sạn Vân Hải là của ta, ai cũng không lấy được. Ta thấy ngươi căn bản không yêu Nguyệt Nhi. Bây giờ ngươi nói không đưa. Được, ngươi có tin hôm nay đánh ngỏm cô ta không? Nếu ngươi không đưa, ta sẽ đánh cô ta. Hôm nay đừng ai hòng động vào cô ấy. Lý Tiểu Kiến, ngươi không phải thích Lâm Nguyệt Nhi sao? Sao? Vậy mà không nỡ rồi. Hay là ngươi đi đi, ta không muốn liên lụy ngươi. Trò hay. Thật là một màn kịch hay. Như vậy đi. Họ Lý, bây giờ ngươi quỳ trước mặt ta, dập đầu 3 cái thật kêu, gọi ta 3 tiếng ông nội. 5.000 vạn này ta cũng có thể không cần. Nghe thấy chưa, thằng nhóc? Mau quỳ xuống. Chẳng lẽ cái đầu gối của ngươi còn đáng giá hơn 5.000 vạn sao? Không quỳ phải không? Con trai, mau bắt chị con lại. Được. 5.000 vạn ta đã đưa rồi. 5.000 vạn ngươi đã đưa rồi. Lý Tiểu Kiến, cho dù ngươi có bán cả khách sạn Vân Hải cũng không đáng giá 5.000 vạn. Thằng nhãi, ngươi không phải là người thừa kế của Lý Thị tập đoàn. Ngươi chỉ là kẻ thế mạng thôi. Ngươi thật sự tưởng Lý gia sẽ cho ngươi nhiều tiền như vậy sao? Được lắm, ngươi cứ chờ đấy. Ta sẽ cho người mang đến ngay bây giờ. Lập tức cho người mang 5.000 vạn đến Lâm gia. 5.000 vạn, ngươi thật sự có thể còn giả vờ nữa sao? Nếu hôm nay ngươi có thể lấy ra 5.000 vạn này, lão tử sẽ bỏ ra khỏi cửa này. Lâm Nguyệt Nhi, không ngờ cái mạng quen của ngươi lại đáng giá thế. Tính ra trước sau cũng 8.000 vạn đấy. Chuyện này vốn dĩ không liên quan đến ta. Còn tiện nhân nhà ngươi còn nói không liên quan đến ngươi nữa sao? Mạng con trai ta đều bị trói ở đây rồi. Ngươi có phải muốn ăn đòn không hả? Nếu hôm nay ai dám động đến cô ấy, mạng con trai ngươi ai cũng không cứu được đâu. Ta thấy ngươi và con này chính là muốn hại con trai ta. Thôi được rồi, đừng diễn trò nữa. Lý Tiểu Kiến, nhiều tiền như vậy ngươi có thể lấy ra được không? Nhanh lên, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi. Nghe thấy chưa? Mau quỳ xuống. Chẳng lẽ đầu gối của ngươi còn đáng giá hơn 5.000 vạn sao? Không quỳ phải không? Giang thiếu, cho người của ngươi lên đi. Mẹ, sao mẹ có thể như vậy chứ? Con câm miệng cho ta. 5.000 vạn đến rồi. Lý tổng, đây là 5.000 vạn của ngài. Cầm lấy. Đây là tiền chuộc mạng. Còn dám giả vờ với ta sao? Đây là thẻ vàng của Vân Hải ngân hàng. Đây, khách sạn Vân Hải cũng chỉ đáng giá 3.000 vạn thôi. Người rốt cuộc là ai? Lý gia không thể cho ngươi nhiều tiền như vậy. Lâm Nguyệt Nhi, ta đi thôi. Nguyệt Nhi, cảm ơn huynh đã giúp ta việc lớn như vậy. Không chỉ chữa khỏi vết thương cho ta, mà còn giúp ta trả nợ. Nhưng mà huynh lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Ta bây giờ là chủ tịch của khách sạn Vân Hải rồi. Với thân phận hiện tại của ta, mượn chút tiền chẳng phải dễ thôi sao? Ta sẽ nghĩ cách trả lại cho huynh. Trả gì mà trả? Sau này chúng ta là người một nhà rồi. Nói gì vậy? Chúng ta còn chưa. Nguyệt Nhi, đi thôi. Chúng ta đến nhà máy thực phẩm. Sau này cô chính là Lâm tổng đấy. Anh. Hôm sau, dẫn theo vài người đi niêm phong cái khách sạn Vân Hải đó.
Khách sạn Vân Hải. Giang thiếu, chuyện này thì... Sao vậy? Có vấn đề gì sao? Không vấn đề. Tôi đi chuẩn bị ngay đây. Đi đi. Lý tổng xảy ra chuyện rồi. Người của đồn cảnh sát đến niêm phong khách sạn của chúng ta. Đi. Dẫn tôi đi xem. Nhận được tố cáo, khách sạn Vân Hải cung cấp nguyên liệu kém chất lượng cho khách hàng, uy hiếp đến an toàn tính mạng của khách hàng. Nay đồn cảnh sát niêm phong khách sạn Vân Hải. Dừng tay. Nhận được tố cáo. Tố cáo của ai? Anh có bằng chứng không? Bằng chứng là bí mật của đồn cảnh sát. Các anh không có quyền xem. Theo luật Long vực, không có bằng chứng, anh không có quyền niêm phong. Anh muốn chống lại mệnh lệnh của đồn cảnh sát sao? Đồn cảnh sát muốn niêm phong nơi nào, ai cũng không cản được. Tôi không phải chống lại, đây là đang bảo vệ quyền lợi của tôi. Lý Tiểu Kiến, người dám chống lại lệnh của đồn cảnh sát, có phải là chán sống không? Quả nhiên, lại là ngươi, thằng khốn nạn. Chính là ta làm. Đắc tội với ta, muốn tiếp tục lăn lộn ở Vân Hải, muốn làm ăn, cửa cũng không có. Vân Hải này, nhà họ Giang ta nói là được. Giang Thành, ngươi có nghĩ đến hậu quả của mình chưa? Kết cục của ta, kết cục của ta chính là nuốt trọn khách sạn Vân Hải của ngươi. Từ nay về sau, nó chính là khách sạn họ Giang của ta. Nuốt trọn khách sạn Vân Hải, ta thấy ngươi chưa có tư cách đó. Lý Tiểu Kiến, ngậm cái mõm của ngươi lại đi. Đợi đồn cảnh sát định tội ngươi rồi. Khách sạn Vân Hải này sẽ thuộc về ta. Nghe rõ chưa? Đồ bỏ đi. Mõm cờ hó thì giữ cho sạch sẽ chút. Bằng chứng của đồn cảnh sát không định được tội khách sạn Vân Hải của ta. Cút ra ngoài cho ta. Lấy lệnh niêm phong cho nó xem. Xem cho kỹ lệnh niêm phong của đồn cảnh sát. Cái này không có dấu mộc của cục trưởng Giang, chỉ là tờ giấy bỏ đi. Ngươi, ta nói thật cho ngươi biết, ta muốn niêm phong ai thì niêm phong. Đồn cảnh sát toàn là người của ta. Ngay cả Giang Trừng Thiên đến đây cũng phải nể mặt ta 3 phần. Vậy thì ngươi gọi Giang Trừng Thiên đến đây, ta xem hôm nay ai có thể niêm phong khách sạn Vân Hải của ta. Chỉ bằng ngươi cũng muốn gặp cục trưởng của chúng tôi. Nó muốn gặp thì cứ để nó gặp. Cũng tốt, để cho nó ngỏng cho rõ ràng. Rõ ràng. Được, tôi đi liên lạc với cục trưởng Giang. Đi đi. Thằng nhãi, cục trưởng Giang đang trên đường đến. Người tốt nhất nên nghĩ kỹ, đợi sở trưởng Giang đến. Ngươi phải xin tha như thế nào đây? Bảo ông ta giữ lại cái khách sạn này cho ngươi. Tất cả sản phẩm của khách sạn Vân Hải ta đều đạt tiêu chuẩn. Ta vẫn nói câu đó. Hôm nay ai cũng không động được vào. Hết trò rồi, chẳng vui chút nào. Ngươi chưa nghe rõ sao? Ta nói cho ngươi biết, khách sạn của ngươi không đạt tiêu chuẩn, chính là không đạt. Hiểu chưa? Toàn bộ nhân viên khách sạn Vân Hải khép tay ôm đầu, ngồi xổm xuống. Dừng tay. Ai cho ngươi niêm phong khách sạn Vân Hải? Cục trưởng Giang, là tôi cho người điều tra. Ngươi có quyền gì mà niêm phong khách sạn Vân Hải? Cục trưởng Giang, ngài đây là ý gì? Nhà họ Giang chúng tôi, Giang gia. Ngươi lại đây. Ai cho ngươi cái quyền niêm phong khách sạn Vân Hải? Ta đã ký vào lệnh niêm phong chưa? Ta
thấy công việc của ngươi đến đây là hết rồi. Từ hôm nay trở đi, ngươi không còn là người của đồn cảnh sát nữa. Cục trưởng Giang, tôi cái gì mà tôi? Lời ta nói ngươi không hiểu sao? Người đâu? Đưa nó đi cho ta. Cục trưởng Giang, tôi. Cục trưởng Giang, là tôi. Cút xéo. Tổng giám đốc Lý, cấp dưới không hiểu quy tắc, không ảnh hưởng gì đến việc làm ăn của ngài chứ? Không. Đa tạ cục trưởng Giang. Mời ngài đi lối này. Mời. Sao có thể chứ? Giang cục trưởng, vị này là Lâm Nguyệt Nhi, xưởng thực phẩm ngoại ô là của cô ấy. Lý tổng, lần này chúng tôi là muốn bàn bạc với anh về việc đầu tư. Đầu tư? Lý tổng, sau khi chúng tôi khảo sát nhiều lần, khách sạn Vân Hải dưới danh nghĩa của anh và xưởng thực phẩm dưới danh nghĩa của Lâm tổng là hai doanh nghiệp mà Phương tổng cho rằng có thực lực và có giá trị đầu tư. Vì vậy lần này tôi muốn đầu tư vào hai người. Anh thấy sao? Vậy để luật sư soạn thảo hợp đồng góp vốn đi. Được. Lý Tiểu Kiến này trông cũng chẳng có gì đặc biệt. Tại sao? Cậu có biết phía trên khách sạn Vân Hải là ai không? Khách sạn Vân Hải là sản nghiệp trực thuộc Lý Thị Đế Đô. Cậu nghĩ Lý Tiểu Kiến này là người như thế nào? Không đơn giản. Cho nên mới nói anh đây không hại cậu đâu. Lại đây. Mẹ, cái xưởng thực phẩm đó mẹ đã sang tên cho con rồi. Bây giờ lại bảo con trả cho Lâm Dương. Mẹ sao lại như vậy? Thủ tục sang tên vẫn chưa hoàn tất. Vẫn còn kịp. Nhưng mẹ đã hứa với con rồi. Em trai con hiếm khi muốn làm việc đàng hoàng. Con là chị, không phải nên ủng hộ nó sao? Đúng vậy. Ta thấy ngươi là không muốn thấy em trai mình tốt lên. Xưởng chế biến thực phẩm ở trong tay cái thằng em trai tốt đó, nợ nần chồng chất. Bây giờ vất vả lắm mới chuyển cho Nguyệt Nhi được. Giờ có lãi rồi. Bây giờ ngươi nói chuyển là chuyển sao? Rốt cuộc là ai không ưa ai? Chuyện nhà họ Lâm chúng tôi từ bao giờ đến lượt một người ngoài như ngươi xen vào? Chuẩn. Đừng tưởng ngươi cặp kè với Lâm Nguyệt Nhi là thành người nhà họ Lâm rồi nhé. Nhà họ Lâm còn chưa tới lượt ngươi làm chủ đâu. Xưởng chế biến thực phẩm ta sẽ không trả lại cho nó. Lâm Nguyệt Nhi, ta thấy ngươi đừng có phí thời gian nữa. Loại người như ngươi chỉ xứng đi dọn nhà xí thôi. Xưởng thực phẩm, ngươi đừng hòng. Ngươi nghĩ ta đang bàn bạc với ngươi hả? Ta đang thông báo cho ngươi biết đấy. Xưởng thực phẩm nhất định phải cho con trai ta cổ phần cổ đông lớn của ta. Còn chưa chuyển nhượng cho ngươi đâu. Có quyền tạm dừng thay đổi cổ phần. Má, sao má lại làm vậy? Lười nói chuyện với ngươi. Đi. Các người chẳng qua là thấy khoản đầu tư nước ngoài kia thôi chứ gì. Hôm nay ta nói cho các người biết, không có Nguyệt Nhi thì các người đừng hòng. Ngươi nói gì? Ta nói còn chưa rõ hả? Không có Nguyệt Nhi thì các người cứ nằm mơ đi. Lâm Thiến ta làm chủ mấy chục năm rồi, chẳng lẽ lại không biết làm ăn bằng con nhỏ đó? Người biết làm ăn thì sao để con trai ngươi nợ nần chồng chất, để người ngoài trả nợ vậy? Ta vẫn nói câu đó. Không có Nguyệt Nhi thì các người cứ nằm mơ đi. Người như ngươi tầm nhìn hạn hẹp, cái mồm thì ba hoa. Ngươi cả đời chỉ xứng làm đồ bỏ đi. Chúng tôi đã có tin rồi. Nhà đầu tư lớn đó đã chắc chắn sẽ đầu tư vào xưởng thực phẩm rồi. Anh làm gì mà nổi điên lên vậy? Lâm Nguyệt Nhi là cái thá gì? Mất cô ta là mất đầu tư,
Cô ta chỉ là một con cờ hó mà nhà họ Lâm nuôi thôi. Nhà họ Lâm mất cô ta thì vẫn là nhà họ Lâm. Cái mồm cô đúng là thối quá. Được, tôi xem các người có lấy được khoản đầu tư đó không. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Phương Tổng, đây là báo cáo tài chính chi tiết những năm gần đây của xưởng thực phẩm mà chúng tôi đã tổng hợp. Lâm Tổng Lâm Nguyệt Nhi đâu rồi? Cô ta hả? Cô ta đã bị công ty sa thải rồi, giờ không còn là người của công ty nữa. Anh nói gì cơ? Cô ta đã bị công ty sa thải rồi. Anh nói lại lần nữa xem. Phương Tổng, nghe nói anh muốn đầu tư vào xưởng thực phẩm. Cô ta thiếu kinh nghiệm. Chúng tôi đặc biệt chọn cho anh một người giàu kinh nghiệm để phụ trách. Theo tôi được biết, xưởng thực phẩm nhà họ Lâm nợ cả chục triệu, là do có Lâm Tổng Lâm Nguyệt Nhi mới có sự thay đổi. Phương Tổng, anh không biết đấy thôi. Chính là vì Lâm Nguyệt Nhi, xưởng thực phẩm mới lỗ lắm tiền. Phải đó, nếu không có chúng tôi chống lưng phía sau, xưởng thực phẩm đã sập lâu rồi. Xạo quá. Người tưởng Phương Mỗ sống từng ấy năm sống uổng phí sao? Tôi còn đang nghĩ đầu tư vào xí nghiệp nhà họ Lâm đấy. Bây giờ xem ra thôi bỏ đi. Phương Tổng, ngài nói thật chứ? Cái này, người tin ta, ta sẽ. Ta tin ngươi cái gì chứ? Ngươi tưởng ta đến đây mà không điều tra sao? Xưởng thực phẩm nhà họ Lâm nợ cả chục triệu, là do ngươi bài bạc đấy. Bây giờ lại để ngươi quản lý xưởng thực phẩm. E rằng chút tiền này của tôi còn chưa đủ cho ngươi nướng vào cờ bạc đâu. Phương Tổng, chuyện ngài đầu tư vào xưởng thực phẩm chúng ta vẫn có thể bàn lại mà. Không có Lâm Nguyệt Nhi thì đừng hòng. Lâm Nguyệt Nhi? Cái gì? Không có Lâm Nguyệt Nhi họ sẽ không đầu tư sao? Mẹ, Phương Tổng đã nói vẫn muốn đầu tư vào Lâm thị chúng ta mà. Thật sao? Nhưng mà ông ta nói nếu không có Lâm Nguyệt Nhi thì ông ta sẽ không đầu tư nữa. Lâm Nguyệt Nhi, đi, xin lỗi cô ấy đi, trả xưởng thực phẩm lại cho cô ấy. Nhưng mà cái gì? Kêu ngươi đi thì ngươi cứ đi. Mẹ, xưởng thực phẩm này không thể giao cho Lâm Nguyệt Nhi được. Còn có con nữa mà. Con thì có tác dụng gì? Số tiền này nếu vào được nhà họ Lâm, vậy thì Lâm gia chúng ta sẽ trở thành gia tộc hàng đầu đích thực ở Vân Hải rồi. Con đi mau đi. Mọi người sao lại đến đây? Tôi đến để trả xưởng thực phẩm lại cho Lâm Nguyệt Nhi. Đây là thủ tục sang tên. Nếu không phải tôi nói giúp với mẹ, xưởng thực phẩm này cả đời ngươi cũng đừng hòng lấy được. Xưởng này chúng tôi không cần nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi có ý gì? Ngươi không hiểu tiếng người sao? Thủ tục sang tên chúng tôi không cần nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có không biết điều. Lâm Đan Đan, không có Nguyệt Nhi, ngươi không lôi kéo được đầu tư của Phương Tổng, lại muốn trả xưởng lại cho chúng tôi. Đừng tưởng tôi không biết gì. Lý Tiểu Kiến, ngươi, hôm qua ngươi đã bắt nạt Nguyệt Nhi thế nào? Hôm nay phải trả lại y như vậy. Nếu không, xưởng thực phẩm này tôi sẽ không nhận đâu. Ngươi chỉ là người ngoài. Chuyện nhà họ Lâm đến lượt ngươi quản sao? Ngươi, khi các người bắt nạt Nguyệt Nhi cũng có coi cô ấy là người nhà họ Lâm đâu. Thả tôi ra. Không được. Chúng nó bắt nạt cô thế nào
Hôm nay cô phải trả lại như thế. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có quá đáng. Lúc các người ức hiếp Nguyệt Nhi còn quá đáng hơn bây giờ nhiều. Xin lỗi. Không đủ. Còn cả ngươi nữa. Bắt tôi xin lỗi cô ta. Không thể nào. Vậy thì cút ra ngoài. Tôi xin lỗi. Ta nói cho các người biết, còn dám bắt nạt Nguyệt Nhi nữa thì sẽ không chỉ là quỳ gối đơn giản thế này đâu. Triệu luật sư, hiện tại ta muốn lập di chúc. Ta muốn đem tài sản của ta muốn đem tất cả di sản của ta đều để lại cho cháu gái ta, Lâm Nguyệt Nhi. Lâm lão tiên sinh, di chúc ta đã lập theo yêu cầu của ngài. Không có vấn đề gì thì ngài có thể ký tên. Tốt, không vấn đề gì. Ký tên. Khoan đã. Ta có ý kiến. Được lắm, cái đồ già không ngỏm. Ta vì nhà họ Lâm các ngươi sinh con đẻ cái, vất vả ngược xuôi bao nhiêu năm nay, ngươi lại không cho ta một đồng nào. Ngươi dù gì cũng nên để lại cho cháu trai ngươi chứ. Chuyện này không liên quan đến ngươi. Tiếp theo là chuyện riêng của nhà họ Lâm chúng ta. Đợi chúng ta bàn bạc xong sẽ thông báo cho ngươi. Này, Triệu luật sư. Triệu luật sư. Triệu luật sư. Các ngươi không chỉ chiếm đoạt tài sản, cổ phần của Lâm thị, các ngươi còn biển thủ công quỹ, đi cho tên nghịch tử của nhà ngươi đi bịt lỗ thủng. Ngươi tưởng những chuyện này ta đều không biết sao? Lâm Dương dù sao cũng là cháu đích tôn của Lâm gia các ngươi chứ. Ngươi bỏ chút tiền cho nó mà cũng so đo tính toán. Gia Gia, ta cũng là cháu gái ruột của ngươi, tại sao lại để lại di sản cho Lâm Nguyệt Nhi? Cái đứa tiện nhân đó. Ngươi quá thiên vị rồi. Thiên vị? Từ khi tôi nhập viện, có ai trong các ngươi đến thăm tôi chưa? Có ai gửi cho tôi một tin nhắn nào chưa? Chẳng phải là nhờ Nguyệt Nhi kiên trì đến thăm tôi, xoa bóp chân cho tôi, trò chuyện cùng tôi sao? Di sản này tôi không để lại cho nó, chẳng lẽ tôi lại để lại cho lũ con cháu bất hiếu các ngươi sao? Người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Ký vào đây. Gia Gia, cái này không thể ký. Gia Gia, nếu người đã thiên vị như vậy thì đừng trách ta là phận làm con cháu phải tự mình tranh. Ta, các ngươi sẽ bị báo ứng. Không có tiền mới bị báo ứng. Các ngươi. Gia Gia. Lâm Nguyệt Nhi, không ngờ chứ gì. Diễn kịch lâu như vậy, sớm đã bị Gia Gia nhìn thấu bộ mặt thật của ngươi rồi. Ông ấy một đồng cũng chẳng để lại cho ngươi đâu. Tôi không cần tiền, tôi chỉ muốn Gia Gia sống lại. Gia Gia, người mau dậy nhìn con đi. Con là Nguyệt Nhi đây.
Ra ra. Suối quẩy. Đối diện với cái xác mà ngươi còn diễn kịch cái gì nữa? Di chúc này rõ ràng ghi là Nguyệt Nhi được thừa kế di sản mà. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Cái này của ta mới là di chúc thật. Đúng vậy. Di chúc của chúng ta có dấu vân tay của lão già đấy. Còn tờ của ngươi chẳng qua chỉ là tờ giấy trắng có chữ thôi. Tình trạng của Gia Gia rõ ràng đã có chuyển biến tốt. Có phải hai người đã chọc tức Gia Gia không? Lâm Nguyệt Nhi, ngươi có phải khóc ngất rồi không? Loại lời nói vu khống không bằng chứng này mà ngươi cũng nói được. Đúng vậy. Ta thấy ngươi nịnh nọt không được lợi lộc nên ghen tị với chúng ta đấy. Ngươi, các ngươi có biết người đang làm trời đang nhìn không? Làm việc bất nghĩa tất tự diệt. Ngươi nói cái gì vậy? Hai người các ngươi còn vu khống nữa thì ta sẽ đưa hai người đến đồn cảnh sát đấy, để cho mọi người thấy bộ dạng cướp không được di sản của Lâm Nguyệt Nhi. Tôi không muốn trước mặt Gia Gia mà ồn ào như vậy. Mời hai người ra ngoài. Đi thì đi, ai thèm ở lại với các ngươi chứ? Mẹ chúng ta đi. Đứng lại. Ta cho các ngươi 3 ngày trả lại di sản cho Nguyệt Nhi. Lý Tiểu Kiến, ngươi là cái thá gì? Dựa vào đâu mà ra lệnh cho chúng ta? Thôi Tiểu Kiến, em không quan tâm đâu. Không được. Đây là thứ Gia Gia để lại cho ngươi, là sự che chở cho ngươi. Bọn họ nhất định phải trả lại. Tiểu Kiến, cảm ơn anh. Ngươi và ta còn cần phải nói lời cảm ơn sao? Yên tâm. Thứ ông nội ngươi để lại cho ngươi, chúng nó đừng hòng lấy được một chút nào. Thuộc về cô ấy. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Bản di chúc trong tay tôi mới là phù hợp với luật Long Vực. Cớ gì lại để tài sản của chúng ta cho Lâm Nguyệt Nhi? Nếu trong vòng 3 ngày các người không trả lại di sản, tôi sẽ cho giá trị thị trường của Lâm Thị tập đoàn về không. Chỉ bằng ngươi, Lý Tiểu Kiến. Đây đúng là chuyện buồn cười nhất mà tôi từng nghe trong hơn 20 năm cuộc đời. Mẹ, chúng ta đi. Về nhà chờ người ta cho giá trị thị trường của Lâm Thị về không. Tiểu Kiến, Lâm Thị tập đoàn kinh doanh ở Vân Hải nhiều năm, không dễ đối phó đâu. Tin tôi đi. Nghe nói những người đến tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải đều là những nhân vật đỉnh cao. Trăm nghe không bằng một thấy. Lâm tiểu thư, cô quá khiêm tốn rồi. Cô và Lý Tổng có thể đến tham gia hội nghị của chúng tôi, đương nhiên cũng là một trong những doanh nhân ưu tú nhất của Vân Hải chúng tôi. Không, tôi và Tiểu Kiến còn rất nhiều điều cần học hỏi. Làm gì có doanh nhân ưu tú nào? Lâm tiểu thư, cô quá khiêm tốn rồi. Được rồi, hội nghị sắp bắt đầu rồi, chúng tôi sẽ không làm mất thời gian của anh nữa. Sao có thể coi là làm mất thời gian được? Vậy thì tốt, tôi sẽ bắt đầu chủ trì hội nghị ngay bây giờ. Mọi người trật tự. Tôi tin rằng mọi người hôm nay đến tham gia hội nghị này của chúng ta, ngoài việc trao đổi kinh nghiệm, cũng là để tham gia dự án đấu thầu đất ngập nước. Bây giờ tôi tuyên bố bắt đầu đấu thầu. Công ty nào có ý định đấu thầu có thể giơ tay đăng ký với tôi. Tập đoàn Kiến trúc xanh tham gia đấu thầu. Tập đoàn Mỹ Lâm tham gia đấu thầu. Tập đoàn Bách Vạn tham gia đấu thầu. Tập đoàn Kiến Công tham gia đấu thầu. Tập đoàn Giang Thị tham gia đấu thầu. Tôi nghĩ mọi người sẽ không tranh đất với Giang gia tôi chứ. Không chọc nổi thì còn trốn được chứ. Tôi muốn tham gia đấu thầu. Lý Tiểu Kiến, cậu lấy gì mà xây dựng đất ngập nước?
Nhân viên bảo vệ và nhân viên vệ sinh của khách sạn Vân Hải sao? Hắn chỉ là kẻ mở khách sạn mà dám động đến Giang gia. Kệ hắn làm gì? Với cái khí thế này của hắn thì phải ủng hộ. Cô xem Giang Lượng lúc nãy kia, kiêu ngạo lắm. Đừng nói nữa. Chúng ta ở Vân Hải vẫn phải nhìn sắc mặt Giang gia. Nếu cậu để Giang gia nghe thấy thì sau này cậu sẽ khổ đấy. Tôi cũng chỉ là nói cho sướng miệng thôi. Bọn họ thật sự điên rồi, dám đối đầu với Giang gia. Hội trưởng, khách sạn Vân Hải hình như không đủ tư cách tham gia đấu thầu thì phải. Tôi có nhắc đến 4 chữ khách sạn Vân Hải sao? Lý Tiểu Kiến, cậu ngay cả khách sạn Vân Hải, thứ đáng giá nhất của cậu, cũng không nhắc đến. Chẳng lẽ cậu định dẫn Lâm Nguyệt Nhi đi đào đất ngập nước bằng tay sao? Lân Lý công ty tham gia cạnh tranh thầu. Lân Lý công ty, ngươi có nghe nói qua chưa? Chưa nghe nói qua. Chẳng lẽ là công ty con mới mở của công ty lớn nào đó? Tiểu Kiến, công ty chúng ta mới thành lập được mấy ngày, có thể tham gia hội nghị thượng đỉnh đã là rất may mắn rồi. Lấy đâu ra tư cách tham gia cạnh tranh thầu? Huống chi lại còn tranh với Giang gia nữa chứ. Yên tâm đi. Lân Lý công ty, cái công ty mới thành lập 3 ngày trước này cũng dám đến tham gia cạnh tranh thầu. Loại công ty này sao đến tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải được? Hội trưởng, có thể tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải đều là những doanh nghiệp đỉnh cao của Vân Hải. Ngài để một công ty mới thành lập 3 ngày trà trộn vào đây, không phải nên cho chúng tôi một lời giải thích sao? Đúng vậy. Nếu hội nghị thương nghiệp Vân Hải sau này loại công ty nhỏ hạng 3 này muốn tham gia thì tham gia, vậy tôi không đến cũng được. Còn hạng 3, tôi thấy ngay cả hạng 9 cũng không được. Lý Tiểu Kiến, tôi khuyên người biết điều một chút. Nhanh lên, tự mình rút khỏi cạnh tranh thầu. Nhân lúc bây giờ vẫn chưa tham gia cạnh tranh thầu, chúng ta chủ động rút lui đi. Lát nữa bị đuổi ra ngoài thì chuyện lớn rồi. Đừng sợ, giao cho tôi giải quyết. Nhân viên có trình độ chuyên môn của công ty chúng tôi đầy đủ hết, phù hợp với tất cả các điều khoản của yêu cầu đấu thầu. Tại sao lại không thể tham gia cạnh tranh thầu được? Chỉ dựa vào công ty của các ngươi là do bảo vệ và vệ sinh thành lập nên. Công ty dầm cũng dám tranh với Giang gia chúng tôi hả? Sao lại không thể tranh? Nếu toàn bộ Vân Hải đều là những doanh nhân như ngươi, nền kinh tế của Vân Hải còn phát triển tiếp được sao? Những công ty mới còn xuất hiện nữa sao? Nhân tài của Vân Hải còn muốn ở lại đây sao? Chúng tôi rõ ràng đáp ứng đủ các yêu cầu của cuộc đấu thầu. Chỉ vì Giang gia bọn họ có tiền có thế, liền muốn cưỡi lên đầu chúng tôi, buộc chúng tôi rút khỏi cuộc đấu thầu. Còn toàn bộ Vân Hải trở thành thế lực độc tôn của Giang gia các ngươi. Còn Giang gia các ngươi chỉ biết cướp dự án. Các ngươi có quan tâm đến chất lượng công trình không? Đúng, tôi Lý Tiểu Kiến xuất thân là bảo vệ. Nhưng chính vì tôi xuất thân từ tầng lớp thấp nhất, tôi mới hiểu rõ sự nguy hại của Giang gia bọn họ đối với xã hội này. Tôi nói cho ngươi biết, Lân Lý công ty sẽ không rút khỏi cuộc đấu thầu. Nói hay lắm. Tôi xem hôm nay ai dám vỗ tay. Chúng tôi ủng hộ ngươi. Vân Hải cần một môi trường thương mại đa dạng hơn. Vân Hải chúng ta chính là cần những doanh nhân như ngươi. Chư vị, đây mới chính là mục đích ban đầu khi tổ chức hội nghị thương nghiệp Vân Hải của chúng ta. Bây giờ, tôi tuyên bố dự án đất ngập nước Lân Lý công ty trúng thầu rồi. Ta không đồng ý. Giang tổng, đây vốn dĩ là hội nghị tổng quản thương mại, cung cấp cho chúng ta dự án phân hội thương mại Vân Hải. Ý kiến của ngươi không có bất kỳ giá trị tham khảo nào. Ngươi nói chuyện với anh tôi kiểu gì vậy? Anh em họ Giang các ngươi
nhiều lần phá hoại trật tự hội nghị thượng đỉnh và cạnh tranh ác ý. Dự án đất ngập. Hiện tại ta với thân phận hội trưởng hội nghị thượng đỉnh, mời hai vị rời khỏi đây. Ngươi dám? Mời hai vị rời khỏi đây. Nếu không, ta sẽ phải áp dụng biện pháp cưỡng chế với các ngươi. Dự án đất ngập dù sao cũng là của nhà họ Giang chúng ta. Các vị, chúng ta dành một tràng pháo tay nhiệt liệt chúc mừng công ty Lân Lý trúng thầu. Giang thiếu, dự án đất ngập nhanh vậy đã lấy được rồi. Khi nào ký hợp đồng với tập đoàn Lâm Thị vậy? Ký chỉ biết ký. Cầm tiền của lão tử mua nhiều đồ xa xỉ như vậy, vừa về đã nghĩ đến ký hợp đồng. Giang thiếu, không phải anh đưa tiền cho ta bảo ta đi mua sắm sao? Hơn nữa, cũng là anh nói giành được dự án này thì sẽ ký hợp đồng với Lâm Thị. Thôi được rồi, Giang thiếu, đừng giận. Đợi tâm tình anh tốt hơn rồi hãy ký hợp đồng với nhà họ Lâm. Lâm tiểu thư, cô đang chê nhà họ Giang chúng tôi không giúp nhà họ Lâm cô giành được dự án đất ngập phải không? Ngày ngày cứ nhìn vào túi tiền của Giang gia, hận không thể buộc vào thắt lưng phải không? Giang thiếu, tôi không có ý đó. Ở Vân Hải này, ai dám tranh giành dự án với nhà họ Giang chứ? Không phải là vì thằng đàn ông của em gái cô sao? Lý Tiểu Kiến. Bên ngoài đều nói hắn là người thừa kế của nhà họ Lý, nhưng hắn bất quá chỉ là kẻ thế mạng. Người Vân Hải sợ hắn, chẳng lẽ người của Lý Thị còn sợ kẻ thế mạng này sao? Quả nhiên là bảo bối của ta. Cô thật là thông minh. Ca, anh thấy thế nào? Khả thi. Chúng ta lập tức đi tìm Gia Gia, vận dụng quan hệ của lão gia, mời người. Trần tổng, mời ngài dùng trà. Trần tổng, ngài xem muốn dùng gì tùy ý. Món ăn thì không cần gọi. Các vị tìm tôi có việc gì nói nhanh lên. Cũng đúng, Trần tổng thân là giám đốc của tập đoàn Lý Thị, công việc chắc chắn là có gì cứ nói thẳng. Vậy nói ra cũng không sợ Trần tổng chê cười. Dự án đất ngập của nhà họ Giang chúng tôi bị cướp mất rồi. Ở Vân Hải còn có kẻ dám cướp dự án từ tay nhà họ Giang các vị. Công ty nào? Công ty Lân Lý. Đúng vậy. Chưa từng nghe nói qua. Đúng rồi, đó là một công ty nhỏ mới thành lập được vài ngày. Nhà họ Giang các ngươi có thể nhịn được cục tức này sao? Trần tổng, vốn dĩ là không thể, nhưng mà cái công ty đó lại mượn danh nghĩa của Lý gia đế đô, chúng tôi không thể không nhượng bộ. Thế nhưng sau khi điều tra xác minh, hắn ta chẳng có liên quan đến Lý gia đế đô. Đây cũng chính là lý do chúng tôi mời ngài đến.
Gan to thật. Ai dám mạo danh Lý Gia Đế Đô chứ? Bây giờ, lập tức tìm hắn ta đến cho ta, xem ta xử lý hắn thế nào. Hai anh em các ngươi tìm ta có chuyện gì? Lý Tiểu Kiến, ngươi không phải rất ngông cuồng sao? Lần này ta đặc biệt mời đến người có thể đối phó với ngươi. Lý Tiểu Kiến, ngươi cứ mượn oai hùng của Lý gia mà tác oai tác quái. Hôm nay ta sẽ vạch trần bộ mặt thật của ngươi. Được thôi, ta cứ ngồi đây xem hai người các ngươi vạch trần bộ mặt thật của ta thế nào. Cuồng, sắp ngỏm đến nơi rồi mà ngươi còn cuồng. Lý Tiểu Kiến, nếu ngươi không có lớp da hổ đó thì chỉ là một con kiến hèn mọn mặc người ta chém. Lát nữa xem ta xử lý ngươi thế nào. Lý Tiểu Kiến, ta tận mắt thấy ngươi xây cao ốc, tận mắt thấy nhà ngươi sập. Cút về làm bảo vệ đi. Cười, còn cười được nữa sao? Lát nữa ta sẽ cho ngươi vừa khóc vừa lết ra khỏi đây. Lý Tiểu Kiến, bây giờ ngươi quỳ xuống xin lỗi hai anh em chúng ta. Quay về, còn có thể làm bảo vệ. Nếu ngươi còn giả vờ trước mặt hai anh em chúng ta thì khi quay về ta sẽ cho ngươi ngay cả bảo vệ cũng không được làm. Vậy đi Lý Tiểu Kiến, ngươi bò từ chỗ của ngươi lại đây, vừa bò vừa sủa. Biết đâu ta vui lên còn cho ngươi làm đội trưởng đội bảo vệ nữa chứ. Thế nào? Ngươi từ nhỏ đã lương thiện, làm ầm ĩ gì thế? Trần tổng, chính là hắn ta chính là kẻ ở Vân Hải mạo danh Lý Gia Đế Đô để lừa đảo. Được, chính là người mạo danh Lý Gia Đế Đô. Lý Tiểu Kiến, ngươi xong đời rồi. Vị này chính là Trần tổng của tập đoàn Lý Thị. Lý Gia Đế Đô, ngươi còn không mau quỳ xuống cầu xin tha thứ. Nếu ngươi cầu xin thì biết đâu Trần tổng sẽ tha cho ngươi một mạng. Câm miệng. Trần tổng, dám cả gan đối xử với thiếu chủ, ngài có gì dặn dò? Thử thách của Lý gia ta còn chưa vượt qua, ta nào phải thiếu chủ. Thiếu chủ, kỳ thực ta lần này đến chính là phụng mệnh gia chủ đến kiểm tra kết quả khảo nghiệm. Vừa rồi ta đã gọi điện thoại xác thực rồi. Hiện tại chỉ còn thiếu Phương tổng quản đóng dấu. Người mà vẫn là phải có tinh thần khế ước. Cái dấu này một giây chưa đóng xong, chứng tỏ vẫn chưa được. Nói cách khác, ta vẫn chưa phải thiếu chủ. Ta hiện tại lập tức đi tìm Phương tổng quản đóng dấu. Trần tổng, ta đã biết hai đứa nhóc các ngươi làm việc không đáng tin cậy. Gia gia, ngài đến rồi. Chính là tiểu tử này, nhiều lần phá hoại chuyện tốt của Giang gia chúng ta. Ngài nhất định phải hảo hảo dạy dỗ hắn. Phiền gia gia ra tay. Là tôn nhi bất hiếu. Đúng là bất hiếu. Gia gia, ngài đừng tức giận. Ta sao không tức giận được? Đã gặp phải chuyện như vậy, tại sao không nói với ta? Chủ yếu là ta nghĩ ta có thể xử lý tốt. Người như vậy mấy lần thất thủ, chẳng phải khiến Giang gia chúng ta càng mất mặt ở Vân Hải sao? Càng quan trọng hơn là hai đứa bị ức hiếp, ta sao có thể làm ngơ? Ta nói hai anh em bọn họ làm sao có thể ở Vân Hải thị hoành hành bá đạo như vậy? Thì ra là có trưởng bối như ngài ở phía sau chống lưng.
Ta thấy vẫn chưa có ai dám ở Vân Hải chúng ta ức hiếp con cháu chúng ta. Vậy ngài có thể ra ngoài đi dạo nhiều hơn, cũng tốt để mở mang tầm mắt. Lý Tiểu Kiến, ngươi ngậm miệng lại cho ta. Lý Tiểu Kiến, ngươi dám nói chuyện với ông nội ta như vậy, Giang gia chúng ta sẽ không tha cho ngươi. Được rồi, ta sống hơn nửa đời người, không đến mức so đo với vãn bối. Gia Gia, mời ngồi. Gia Gia, ngài đã tìm được cách đối phó với Lý Tiểu Kiến rồi sao? Ta đã mời cán sự của Tổng quản hội thương nghiệp Đế Đô đến. Tổng quản hội thương nghiệp đồ cờ hó. Tổng quản hội thương nghiệp nhưng lại nắm giữ tất cả các hoạt động kinh tế trong Long vực. Có thể nói chỉ cần ngươi làm ăn buôn bán đều nằm trong phạm vi quản lý của Tổng quản hội thương nghiệp. Ở Vân Hải chúng ta có thể mời được Tổng quản hội thương nghiệp cũng chỉ có ngài. Thôi, đều là chuyện cũ năm xưa. Dùng chút thể diện của lão già này để mời đến vẫn còn mời được. Về sau sẽ là thiên hạ của người trẻ tuổi các ngươi. Vậy cũng phải là người trẻ tuổi đang lên như diều gặp gió. Nếu đều giống như hai đứa cháu ngươi, vậy tương lai của Vân Hải chẳng phải đều bị hủy hoại sao? Lý Tiểu Kiến, ngươi cũng xứng nói ta và ca ca ta sao? Giang Thành đã dạy người bao nhiêu lần rồi? Cán sự của Tổng hội thương mại đến, người như vậy làm sao đi bàn chuyện làm ăn được? Gia Gia, Giang Thành nó sẽ sửa đổi. Ta sau này sẽ giám sát nó sửa đổi. Lý Tiểu Kiến, phải không? Ngươi đừng trách lão phu quá đáng. Ai bảo ngươi ở Vân Hải ức hiếp nhà họ Giang chúng ta quá đáng như vậy? Chỉ có kết cục của ngươi đủ thảm mới có thể cho người Vân Hải biết nhà chúng ta không dễ chọc. Ngươi dựa vào cái gì có thể khẳng định giải quyết được ta? Lát nữa người của Tổng quản hội thương nghiệp Đế Đô sẽ đến, tất cả của ngươi sẽ thay đổi. Có thể ngươi còn chẳng bằng một tên bảo vệ hôi hám. Giang lão gia mời tôi tới là có chuyện gì? Ngài cuối cùng cũng đến rồi. Nào, ngồi đi, ngồi đi. Ngài dù sao cũng là cựu thành viên danh dự của Tổng quản hội thương nghiệp chúng tôi. Ngài đích thân mời, tôi sao có thể không đến? Dạ rồi mà. Còn làm phiền ngài nhớ đến tôi. Ngài bảo đao chưa già. Được rồi, chúng ta đừng khách sáo nữa. Lần này mời ngài đến Vân Hải chúng tôi là có việc quan trọng muốn nhờ ngài. Nhà họ Giang chúng tôi bị người ta ức hiếp. Có kẻ dám làm khó ngài. Là ai? Ta đi dạy cho hắn một bài học. Ở đây nè. Ngươi tới đi. Lý Tiểu Kiến, ngươi hãy xác định rõ địa vị của chính mình. Vị này chính là cán sự của Tổng quản hội thương nghiệp. Ta thấy ngươi là coi trời bằng vung, ngông cuồng quen rồi. Được lắm. Ta nói sao có kẻ dám đối đầu với nhà họ Giang. Hóa ra là một tên không biết trời cao đất rộng. Ta nói cho ngươi biết, Giang lão chính là thành viên danh dự của Tổng quản hội chúng ta. Hôm nay ta muốn thay mặt Tổng quản hội dạy dỗ ngươi. Vô năng cuồng nộ. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy bản lĩnh của ta. Được thôi, vừa hay để ta mở mang tầm mắt. Đồ ngu ngốc, để ngươi được mở mang thủ đoạn của Tổng quản hội thương nghiệp. Cấm lệnh thương mại. Chỉ cần ta đóng dấu này xuống,
Lý Tiểu Kiến ngươi sẽ vĩnh viễn không có ngày ngóc đầu lên được. Tiểu Hữu, cái cấm lệnh thương mại này ban hành xuống. Vân Hải khách sạn, Lân Lý công ty sẽ không còn tồn tại. Còn ngươi và người nhà của ngươi sẽ không được thực hiện bất kỳ hoạt động giao dịch nào. Tại Long Vực sẽ không có chỗ cho ngươi sinh tồn. Ra ra, ngài quên, còn có đồn cảnh sát. Bên trong đồn cảnh sát có ăn có ở. Đúng, là ta giả lú lẫn rồi. Sao lại quên? Hắn có thể vào đồn cảnh sát. Lý Tiểu Kiến, nếu bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu 3 cái cho nhà họ Giang chúng ta, ta có thể nhờ ngươi ở đồn cảnh sát sắp xếp cho ngươi một phòng đơn, điều kiện tốt hơn. Thật nực cười. Tên bảo vệ hôi chỉ xứng liếm giày cho ta. Sắp ngỏm đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Thôi thôi, không cần nói nhảm với hắn nữa. Làm phiền ngài ban bố lệnh cấm thương mại đi. Ban hành lệnh cấm thương mại. Đáng ghét. Tao ghét cái kiểu giả chân của ngươi. Lão tử nhất định phải dạy dỗ ngươi. Giang Thành, hắn chỉ là một tên thảo dân, làm sao hiểu được uy lực của lệnh cấm. Nhưng mà, đợi chút, hắn sẽ biết thế nào là lệnh cấm thương mại. Lý Tiểu Kiến, khách sạn, công ty, nhà máy thực phẩm đều bị đóng cửa rồi. Lại đây, ngồi trước đi. Uống ngụm trà cho bình tĩnh. Tôi vừa thổi nguội cho em rồi, nhiệt độ vừa phải. Sao bình tĩnh được chứ? Chiều nay nhà đầu tư còn đang tham quan công ty. Kết quả là nghe nói có lệnh cấm thương mại gì đó, rồi bỏ đi hết. Sau đó thì thông báo nhà máy thực phẩm của tôi và khách sạn của anh. Còn cả công ty chúng ta đều bị đóng cửa. Đừng nóng, bình tĩnh. Lý Tiểu Kiến, nhà máy thực phẩm của tôi đóng cửa thì đóng cửa, cứ coi như nghỉ ngơi một ngày. Vậy khách sạn của anh thì sao? Nhiều người như vậy, phải đuổi họ ra ngoài sao? Sau này còn kinh doanh kiểu gì? Lâm Nguyệt Nhi, Lâm thị của các người phá sản rồi. Đan Đan đi theo ta vẫn được ăn sung mặc sướng. Nhưng mà bây giờ Lý Tiểu Kiến hắn cũng tiêu đời rồi. Chi bằng cô cũng theo tôi. Tôi đảm bảo cuộc sống của cô sẽ sung sướng hơn bây giờ nhiều. Ngươi câm mồm đi. Ta tốt ý chỉ cho ngươi đường sống, ngươi lại không biết điều. Chỉ cần trên giường hầu hạ ta cho tốt, còn hơn theo cái tên vô dụng này có triển vọng hơn. Giang Thành, ngươi chán sống sao? Ngươi, thôi được rồi. Ngươi muốn loại đàn bà nào mà chẳng được. Cần gì phải tìm một đứa hàng thải của tên bảo vệ hôi hám. Xử lý xong rồi, đi thôi. Đừng đi, chuyện vẫn chưa xong đâu. Chủ quản, ngài sao lại đến đây? Một tên Lý Tiểu Kiến còn con, tôi tự xử lý được, không cần làm phiền ngài đại giá. Ta. Chủ quản, bái kiến thiếu chủ. Lão nô đến muộn, để ngài chịu uất ức rồi. Thiếu chủ. Chủ quản, ngài là quản gia của Lý gia đế đô. Vậy thì hắn chính là... Đúng vậy, thiếu chủ chính là người thừa kế của Lý gia đế đô, cũng là hội trưởng của thương hội. Đứng dậy đi. Vâng. Ngươi dám sỉ nhục hội trưởng, tước bỏ hội tịch. Từ nay họ Giang cấm cửa buôn bán, có hiệu lực ngay lập tức. Đem đi. Vâng.
Đi thôi. Tiểu Kiến, ngươi không phải là thế thân sao? Sao lại thật sự trở thành thiếu chủ Lý Gia Đế Đô rồi? Nói ra thì dài dòng lắm. Nguyệt Nhi, từ hôm nay trở đi, ta sẽ trở thành thiếu chủ chân chính của Lý Gia Đế Đô. Còn nàng Nguyệt Nhi, người vợ duy nhất sau này của Lý Tiểu Kiến ta.